Chị xua tụi mày bố nắng nè. Chào chúng mới của nhóm tiền hai ngày đây cứ của nhóm miên là bộ cà pị bờ kia đây cứ xong bây giờ miên là chia bờ kia đây là thu cà pị hay một tí hay là tí ong cá khát ná snow pot xoái tôm cà hóm trọc ta giờ chập đang phơi từng ăn kia đây là bao nhiêu dương nhiều ấy sạch xem làm gì vô tao dương bộ một tí bộ Kroeung của bay phơi cà phê bao nhiêu tí trơn ngày soft trong cả hôm chỗ bộ chúng mới kia ở lết dương bạch đạm bel tê rồi cà pị bao dương người miền chết price sạp hơi này cái linh tập để con nhà đây từng bạn là này ạ mong quý lê chương hay ấp lũ này trắng nhá chùm luôn đã so bằng kia lo dân đã xoay cho nhưng đã cà pị cho mùi là nhá mùi mùi men ta đấy bầm chân anh vậy chìa bên kia dưới ham ở riêng là tiệm món chân vô từ bộ cho mùi cà pị bên kia bây giờ han đi phơi thì đại bị trôi mất những bộ rồi hai đồ đại tràn đó tôi sẽ gặp bông ôn này tôi chặt trap dân đại chiến trái là thu bao giờ con chịu quá
thì dân vay phong có lộ chiến được không? Cậu bằng là lại còn bằng cái đó nè cái này là bằng cổ nữa nhưng chặt bắt đơm nạ mình lên đó tên hồ bao giờ cứ cho anh rồi rồi hai khi cho anh rồi bao giờ chậm đầu nhắm đàn óc đi thấy sao tầm nô lại phải nhâm từng óc thì cái nhâm tao tham tự yên ôi tuy nhiên ớt cho lắm cắp thì chị thôi biết nó kia mà ơi là khiêu bóng ôn hộp tràn thì mới được hiệp tràn nên sao chưa tạ trái nữa vô mà mặt ở không nữa bụng bị dữ nè hộp bỏ xanh thì thật đâu mà khói ăn sáng hay rồi kia không chưa không à ngon là phải được á một bài rất là hay cặp ngon chặt con à lụp nè không này nó không bay nè đây muối nó sụp dày mặn quá bạn thì nó một chút quá chào con tụi mày mong muốn ở kia tập ca tao đang từ Snail video bộ copy kia đang bị đem ra chập hay mong ơn cùng chơi lát các đứa nhà cần đang ở với nhau để vui phong bye bye